Sau đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách thao tác với Fast Connector dùng cho cáp ống lỏng. Thì công cụ dụng cụ của chúng ta gồm có Fast Connector, cáp ống lỏng, kìm tuốt sợi quang, kìm cắt, giấy cồn và dao cắt chính xác CT06A. Sau khi chúng ta chuẩn bị sợi quang xong, chúng ta sẽ luồn sợi quang vào ống bảo vệ. Sau khi chúng ta đưa sợi quang được luồn qua ống bảo vệ thì chúng ta sẽ tiến hành tuốt sợi quang. Chúng ta dùng kìm tuốt sợi quang và tiến hành tuốt khoảng 40 cm. Sau khi chúng ta tuốt sợi quang xong thì sẽ tiến hành vệ sinh sợi quang bằng giấy thấm cồn. Kiểm tra đầu sợi quang xem có bị gãy hỏng hay không. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành cắt sợi quang. Khoảng cách từ phần vỏ màu đến cuối sợi quang sẽ là 1 cm. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành đưa sợi quang vào phía trong phát. Trước khi tiến hành đưa sợi quang vào phía trong thân phát, chúng ta sẽ phải mở khóa thân phát bằng cách ấn từ trên xuống hai đầu của khóa đến khi nghe thấy tiếng tách tách. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành đưa sợi quang vào phía trong thân phát. Đến khi chúng ta đưa sợi quang vào phía trong thân phát, đến khi sợi quang cong như thế này, tức là đã hoàn thành việc đưa sợi quang vào phía trong. Sau đó chúng ta sẽ khóa thân phát lại bằng cách bấm hai đầu của khóa, nhấc khóa ra, đẩy ống bảo vệ lên. Sau đó chúng ta sẽ đóng bút vào cái đuôi phát. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành việc bấm Fast Connector dùng cho ống cáp đệm lỏng. Sau đây tôi sẽ tháo sợi quang ở phía trong thân phát ra và tái sử dụng nó. Chúng ta sẽ làm ngược lại những cái bước mà chúng ta bấm phát. Đầu tiên chúng ta sẽ tra khóa vào, bấm từ trên xuống hai đầu của khóa để mở khóa của thân phát. Sau đó chúng ta sẽ rút bút ra và rút luôn cả phần sợi quang.